Hello anh em, rất vui khi được gặp lại anh em ở tập số 3 thuộc series God of War của Maximon Channel. Cũng như rất cảm ơn mọi người đã luôn yêu quý và ủng hộ team. Theo dự định ban đầu thì video này sẽ tập cuối của phần Hy Lạp. Tuy nhiên sau khi xong câu chuẩn bị thì team thấy rằng video sẽ rất là dài và phải bỏ đi rất là nhiều tình tiết của trận chiến cuối cùng. Như vậy thì thiếu tôn trọng anh Chọc quá, cũng như sẽ làm giảm chất lượng của video, nên team sẽ đưa nội dung cuộc chiến cuối cùng vào video kế tiếp nhé. Giờ thì anh em hãy cùng Maximon xem cuộc sống của anh Chọc có ổn không sau khi dấn thân vào chốn quan trường, và làm thế nào mà anh có thể phất cờ khởi nghĩa nhé. Sau khi trở thành tân thần chiến tranh, nhiệm vụ đầu tiên mà Kratos nhận là phải tiến vào ngục Tartarus một lần nữa để tìm kiếm Ambrosia và phá hủy nó. Vì các môn đệ của Ares muốn sử dụng nó để hồi sinh cho vị thần đã chết của họ. Trong hành trình của mình, Kratos đã hồi tưởng về nhiệm vụ đầu tiên của anh khi phải đi tìm Ambrosia để chữa bệnh cho Calliope. Khi đang trên đường đến Tartarus, Kratos đã chạm trán và đánh bại một con nhện khổng lồ. Lúc này anh đang sử dụng cặp đao Blade of Athena do Athena tặng, do anh không muốn sử dụng cặp Blade of Chaos nữa, vì nó khiến anh nhớ lại những ký ức đầy ám ảnh của mình. Sau khi rút lưỡi đao ra khỏi con quái vật, Athena chợt xuất hiện và nỗ lực để cảnh báo Kratos về những nguy hiểm mới sẽ tìm đến anh. Kratos nhún vai mặc kệ, anh tự tin rằng sẽ không có gì có thể ngăn cản anh ta. Sau đó, Athena lại hiện thân một lần nữa và nói rằng anh nên cẩn thận với những người đã chết. Và một lần nữa, Kratos lại phớt lờ lời cảnh báo của cô. Anh tiến hành tìm xác chết của những người lính Spartan đã đi cùng anh trong nhiệm vụ đi tìm Ambrosia trước đó. Trỗi dậy từ cõi chết, những chiến binh đó đã cố gắng giết Kratos để trả thù vì đã bỏ rơi họ, mặc dù chỉ là trong vô vọng vì Kratos đã đánh bại tất cả. Đột nhiên mặt đất chuyển động và hòn đảo bắt đầu cất tiếng nói. Nó tiết lộ mình là một người khổng lồ trăm tay tên là Trias. Hắn muốn trả thù Kratos sau khi 100 cánh tay của hắn ta bị thiêu rụi trong trận chiến giữa Kratos và nhà vô địch của Helios. Tuy nhiên, Kratos sau đó thiêu rụi Trias bằng ngọn lửa Apollo, phá hủy cây sưởi sống và tất cả trái Ambrosia của nó. Anh rời đảo và biết rằng các môn đệ của Ares sẽ săn lùng anh vì đã phá hủy hy vọng cuối cùng để hồi sinh vị thần đã ngã xuống của họ. Một thời gian sau, Kratos thấy được một cảnh mộng. Anh thấy mẹ mình là Callisto đang bị giam giữ tại đền thờ Poseidon tại Atlantis. Trên đường đến Atlantis, Athena đã cố gắng can ngăn Kratos khỏi nhiệm vụ của mình, nhưng lời cầu xin của cô chỉ như nước đổ đầu vịt. Con tàu của anh Chọc sau đó bị một con quái vật nhìn như bạch tuộc của Poseidon tên là Scylla tấn công vì dám xâm phạm vào Atlantis. Trong khi đang đánh đuổi và theo dấu con quái vật, Kratos thấy một cảnh mộng khác. Lần này là về khoảng thời gian huấn luyện thời thơ ấu của anh với em trai Deimos. Khi Kratos đến đền thờ Poseidon, anh đã gặp được người mẹ tưởng như đã chết của mình, khiến anh bị sốc. Bà nói với anh rằng cha anh đã đưa bà đến đây, còn Deimos thì vẫn còn sống. Cậu ta đang bị mắc kẹt và tra tấn trong lãnh địa của thằng chết. Vừa sốc vừa tức giận, Kratos đã hỏi cha anh là ai và tại sao bà lại giấu anh mọi thứ suốt bao năm qua. Trước khi Callisto có thể nói cho anh thì bà đã bị biến thành một con quái vật gớm ghiếc, buộc Kratos phải chiến đấu và khiến bà bị thương nặng. Callisto đã tận dụng khoảnh khắc hấp hối của mình để cảm ơn Kratos vì đã giải thoát cho bà, và xin anh hãy đến Sparta để tìm cách giải cứu cho Deimos. Find your brother, Kratos. Go to Sparta. Find Deimos. He needs you. Tức giận vì các vị thần cứ cướp đi từng thành viên trong gia đình mình, Kratos bắt đầu cuộc hành trình giải cứu em trai mình, bất chấp bỏ qua mệnh lệnh của Athena bảo anh ta phải quay về Olympus. Sau đó, Kratos gặp phải Titan Thera đang bị giam cầm trong một ngọn núi lửa. Titan nói với Kratos rằng anh sẽ không thể rời đi
nếu không giải thoát cho ả. Chấp nhận lời đề nghị, Kratos đâm lưỡi đao Athena vào ngực ả ta thịt, rồi lấy được sức mạnh của Thera và rời khỏi núi lửa. Bên cạnh đó, Thera đã lấy lại tự do, và sự thức tỉnh của mụ Titan đã dẫn đến sự sụp đổ của Atlantis. Trên đường thoát ra, Kratos lại chạm chén Scylla. Con quái này luôn quấy rối anh kể từ khi anh đến Atlantis, và cuối cùng anh chọc đã kết liễu được nó. Trên đường trở về Sparta, Kratos bị săn lùng bởi Erinys, con gái của thần chết Thanatos. Nhưng cuối cùng thợ săn lại trở thành kẻ bị săn. Ả ta đã phải bỏ mạng dưới đao của anh. Sau đó, Kratos còn đụng độ giết chết con sư tử Parias trước khi vào đền thờ của Ares, nơi mà sau này đổi tên thành đền thờ của Kratos để tìm chìa khóa cứu em trai mình. Kratos knew he had to return to Atlantis. Anh chọc sau đó đã quay trở lại thành phố Atlantis đang chìm. Đường đi vào đây đầy nguy hiểm khi Poseidon đã tạo ra một xoáy nước khổng lồ trên biển và những cơn bão hung bạo để trả thù cho việc Kratos đã phá hủy thành phố của lão ta. Nhưng muốn giết được anh chọc thì bấy nhiêu đó vẫn chưa đủ. Anh vẫn sống sót sau cuộc tấn công của Poseidon. Lão thần biển cảnh báo Kratos rằng anh sẽ phải trả giá cho những gì anh đã gây ra cho Atlantis. You have desecrated my kingdom. I shall not forget this, Ghost of Sparta. You will answer for this affront. Một lúc sau, Athena vô tình tiết lộ với anh chọc rằng chính cô cùng với Ares đã bắt Deimos đi ngày hôm đó và biện minh cho hành động này với lý do Deimos là mối đe dọa cho Olympus. Những lời ngụy biện này càng làm lòng căm thù của Kratos đối với các vị thần thêm sâu sắc, đồng thời cũng là vết nứt đầu tiên trong mối quan hệ giữa Kratos và Athena, người duy nhất luôn giúp đỡ anh. Why did you help him? I was there for you, Kratos. You had to be saved. You should have saved him. I should have saved him.
tiếp tục tiến lên. Kratos bước vào vùng đất của thần chết và đền thờ của Thanatos. Cuối cùng, anh đã tìm thấy em trai mình. You are safe now. Kratos giải phóng Deimos nhưng lại bị anh ta tấn công. Deimos đòi lỗi cho anh chọc vì đã không bảo vệ anh ta lúc đó. You left me. Get up. Fight me. I hate you, Kratos. Âm thầm quan sát huynh đệ tương tàn, Thanatos đã lén lút can thiệp và bắt đi Deimos. Đứng như một cách khó khăn sau cuộc chiến với em trai, Kratos đuổi theo Thanatos và kịp thời giải cứu Deimos trước khi anh ta rơi xuống vực. Power over me, Thanatos. Spartan never lets his back hit the ground. Right, brother? I will Sau khi đoàn tụ và hòa giải mọi hiểu lầm, again. anh em Spartan đã cầm vũ khí và hợp lực chống lại Thanatos. Come. The fight is not over. Thần chết đã chế nhạo cả hai. Nhớ lại lời tiên tri của Oracle nói rằng một chiến binh được đánh dấu đã được định sẵn để tiêu diệt Olympus. Hắn ta nói rằng Zeus, Ares và Athena đã chọn sai người chiến binh được đánh dấu ngày hôm đó. Đáng lẽ Kratos phải bị bắt đi chứ không phải là Deimos. He took your brother when it should have been you. Nhưng điều đó không còn quan trọng nữa, vì những việc Kratos làm vốn chưa bao giờ do bản thân anh tự quyết định. Mọi thứ đều nằm trong sự sắp xếp của các vị thần, dưới bàn tay của nữ thần số phận, Sister of Fate. Thần chết nói thêm rằng Kratos chẳng khác gì một con tốt trong một trò chơi mà chính anh còn không biết điều đó. Gods decide, and the Sisters of Fate make it so. You are nothing but a pawn in a game you don't even know is being played. Một cuộc chiến đỉnh cao giữa cả ba sau đó nổ ra. Thanatos hiện nguyên hình là một con quái vật. Và giết chết Deimos, khiến cho Kratos tức giận. Một cơn giận chưa từng có trước đây, và cái giá phải trả chính là cái chết của cả thần chết kiêu ngạo. Kratos sau đó chôn cất thi thể vô hồn của em trai mình. Sau khi đưa Deimos vào một ngôi mộ được đào bởi lão đạo mộ bí ẩn, Kratos nói rằng em trai anh giờ đã được tự do. Và anh một lần nữa cố gắng tự sát, nhưng cuối cùng lại không thể. Anh tự hỏi mình đã trở thành cái quái gì. Lão đạo mộ đã trả lời câu hỏi của anh rằng giờ đây anh là cái chết, là kẻ hủy diệt thế giới trước khi biến mất. What have I become?
Athena sau đó xuất hiện và cầu xin Kratos tha thứ cho cô. Đồng thời cô nói rằng giờ đây anh đã hoàn toàn sẵn sàng để trở thành thần. Nhưng mọi lời nói của cô bị phớt lờ vì Kratos hứa với cô rằng các vị thần sẽ phải trả giá cho hành động của mình. The gods will pay for this. Kratos bắt đầu tự cô lập mình khỏi các vị thần khác và dành phần lớn thời gian của mình để hỗ trợ Sparta trong việc chinh phục Hy Lạp. Trong một cuộc bao vây một thành phố vô danh, anh đã bị Argos, thú cưng của Hera tấn công. Tuy nhiên, trước khi anh đánh bại con quái thú thì một sát thủ bí ẩn đã giết nó thay cho anh. Và gã này dường như đang cố gắng phá hủy danh tiếng của Kratos trên Olympus. Kratos truy đuổi gã sát thủ, nhưng bị chặn lại bởi tay sai của Hades, khiến anh ta tin rằng tên sát thủ này là Hades cải trang. Anh chọc tiếp tục truy đuổi cho đến khi bị chặn lại bởi Ceres, con trai của Hermes, một sứ giả của các vị thần, và cũng là người đã cho phép tên sát thủ trốn thoát. Theo lệnh của Zeus, Ceres ra lệnh Kratos ngừng truy đuổi dù không có lý do chính đáng. Ceres chỉ tìm cách chọc tức vị tân thần chiến tranh và hắn đã thành công. Kratos đã giết cả sứ giả ngay tại chỗ, nhưng ngay lập tức nhận ra rằng Zeus sẽ không chấp nhận việc này. Và đây là mở đầu cho cuộc khởi nghĩa của Kratos để chống lại các vị thần. Khi Kratos phái những người lính Spartan của mình đi chinh phục Rome, Athena đã cầu xin anh ta dừng lại vì các vị thần khác đã trở nên mệt mỏi vì các cuộc chiến tàn bạo của anh. Kratos như thường lệ phớt lờ lời cảnh báo của cô và thay vào đó lao xuống mặt đất để hỗ trợ quân đội của anh tiếp tục phá hủy thành phố. Một con đa bàng đột nhiên xuất hiện và cướp đi một phần đáng kể sức mạnh thần thánh của Kratos và khiến anh mất đi khả năng khổng lồ hóa mà trở về kích thước của một người bình thường. Và thấy đa bàng thì anh em biết đây là âm mưu của ai rồi đấy. Mặc dù vậy, anh ta vẫn giữ được một ít sức mạnh thần thánh đủ để anh dễ dàng đánh bại các chiến binh của Rome. Nhưng con đa bàng đã truyền thần lực của Kratos vào Colossus of Rhodes, khiến cho bức tượng đồng cử động. Một trận chiến dài và gian khổ với bức tượng khổng lồ diễn ra cho đến khi Zeus đề nghị giúp đỡ Kratos bằng cách trao cho anh thanh Backup Olympus, vũ khí mà ông đã sử dụng để kết thúc chiến tranh Titan. Chuyên phần còn lại của thần lực và sự bất tử của mình vào lưỡi kiếm, Kratos đã đánh bại Colossus. Nhưng bàn tay của bức tượng đã rơi trúng anh, đánh bật Backup Olympus ra khỏi tầm tay của Kratos. Bị thương nặng và mất hết sức mạnh của mình, Kratos biết hy vọng duy nhất của mình để sống sót chính là sức mạnh của thanh kiếm. Anh chọc đi khập khiễng về phía thanh gươm, nhưng con đa bàng lại xuất hiện và tiết lộ mình là Zeus cải trang. Zeus nói với Kratos rằng lão ta không muốn anh chịu chung số phận với Ares, nên yêu cầu Kratos đầu hàng và trở thành chó sai của lão ta mãi mãi. Tuy nhiên, khi Kratos từ chối, Zeus đã đâm thanh Backup Olympus vào bụng anh. Trong lúc hấp hối, Kratos đã thề rằng Zeus sẽ phải trả giá cho sự phản bội của mình.
Kratos liệm đi và bị kéo xuống địa ngục bởi những cánh tay của Hades. Nhưng anh chồng của chúng ta chưa bao giờ có duyên với cái chết. Anh được Titan Gaia cứu lấy. Bà ta đã theo dõi Kratos cả đời và tin rằng anh là người duy nhất có thể giúp mình. Bà giúp anh bịt kín miệng vết thương và cho anh ta sức mạnh để thoát khỏi cái chết một lần nữa. Leo ra khỏi địa ngục, anh gặp người lính cuối cùng còn sống trong quân đội của anh và ra lệnh cho anh ta trở về Sparta để thông báo cho đất nước chuẩn bị cho trận chiến. Kratos sau đó cưỡi một con Pegasus, một món quà từ Gaia, và cố gắng bay trở lại Olympus để trả thù. Nhưng phát hiện ra rằng anh không còn có thể vào Olympus nữa vì anh ta không còn là thần. Thay vào đó, Gaia ra lệnh cho Pegasus và Kratos tìm kiếm ba nữ thần số mệnh, Sister of Fate, và nói cho anh biết rằng các nữ thần có sức mạnh du hành ngược thời gian và anh chọc có thể sử dụng sức mạnh này để giành lấy thanh Backup Olympus để trả thù Zeus. Đầu tiên, Kratos đi đến hang ổ của Typhon, nơi anh gặp Titan Prometheus. Ông này đang bị Zeus trừng phạt vì tội đem lửa của Olympus trao cho loài người, khiến họ có được tri thức. Do đó, Zeus đã trói ông ở đây để ông bị một con đại bàng bóc ruột ăn gan mỗi ngày. Khi gặp được Kratos, ông đã cầu xin anh giải thoát cho ông khỏi sự dằn vặt này. Kratos sau đó chạm trán và đánh cắp sức mạnh của Typhon dưới dạng một cây cung nằm trong con mắt của gã Titan. Với sức mạnh của nó, Kratos đã giúp Prometheus được hoàn thành ước nguyện cuối cùng của mình, khiến ông ta rơi vào ngọn lửa Olympus, thiêu sống ông và cũng lại giải thoát cho ông ta. Cho cốt của Prometheus hòa vào người Kratos và ban cho anh ta sức mạnh của Titan. You have freed Prometheus from the torment of the gods. His flesh has tainted the fires of Olympus and embodied it with the power of the Titans. These ashes will give you great strength, Kratos. Take them within you and use this strength to defeat your enemies. Kratos sau đó tìm đường đến đảo tạo hóa, Island of Creation, nhưng hòn đảo đã bị các nữ thần định mệnh giấu đi ở rìa trái đất nhờ vào sức mạnh của cỗ xe ngựa thời gian. Đột nhiên, con Pegasus bị tấn công bởi một bầy Griffin. Sau khi đánh bại tên lính Undead dẫn đầu của nhóm Griffin, thì con Pegasus cũng đã bị thương nặng và rơi xuống. Kratos liền bất chấp nhảy ra và đáp xuống một hòn đảo an toàn. Khi anh tiếp tục cuộc hành trình, anh đã hỏi Gaia về lý do bà giúp đỡ anh. Gaia sau đó kể cho anh ta câu chuyện về cuộc đại chiến kéo dài 10 năm giữa các Titan và các Olympian, cũng như cách mà Zeus và những người Olympus đã phản bội bà sau khi được bà giúp đỡ và lật đổ Titan. Sau khi hiểu được lý do và tin tưởng Gaia, Kratos tiếp tục hành trình của mình và sớm gặp được Theseus, người bảo vệ của xe ngựa thời gian. Theseus cười và chế giễu việc Kratos tiêu diệt Zeus và thách đấu với anh chọc. Gã này muốn xem ai mới là chiến binh vĩ đại nhất ở Hy Lạp. Nhưng Theseus có vẻ đã chọn sai đối thủ. Gã bị đánh bại và bị Kratos xuyên qua người bằng giáo của chính mình và liên tục dập cánh cửa nát tàu tên bố láo.
Kratos sau đó sử dụng chìa khóa lấy được từ Theseus để giành quyền kiểm soát cỗ xe. Anh di chuyển ngôi đền của nữ thần định mệnh trên đảo tạo hóa đến gần hơn và kết nối hai nơi lại với nhau. Kratos tìm đường đi qua tầm lầy lãng quên để đến được nơi ở của các nữ thần định mệnh, thì gặp phải một kẻ thù truyền kiếp trong quá khứ của mình, một người cứ ngỡ là đã chết. Đó là vua Barbarian Anric. Gã này sau khi thoát khỏi sự tra tấn của Hades thì đã tìm đến đảo tạo hóa vì hai lý do: để thay đổi số phận của mình và trả thù Kratos. Một cuộc đối tay đo khốc liệt nổ ra. Anric triệu tập linh hồn của người chết bằng cây búa dũng mãnh của mình để tấn công. Những linh hồn này hoặc là bị Kratos tiêu diệt, hoặc là bị Anric hấp thụ, sử dụng chúng để tăng kích thước của gã ta. Cuối cùng, Kratos giành lấy cây búa của Anric và dùng nó để đập nát đầu gã Barbarian. Lần này là cái chết thực sự chứ không còn là sự tra tấn nào nữa. Nhìn vào xác chết của Anric, những ký ức về quá khứ của Kratos quay trở lại ám ảnh anh. Nhưng dù sao, anh Chọc vẫn tiếp tục cuộc hành trình. Let the rage of the Titans fuel. Bước vào ngôi đền của Uriel, anh Chọc đánh bại một con Cerberus. Và lấy được bộ lông cù vàng, một bộ giáp huyền thoại có thể chống đỡ và phản lại các đòn tấn công của đối thủ. Với sự bảo hộ của bộ giáp, Kratos đã có thể vượt qua các cạm bẫy trong đền và đối mặt với Uriel, chị của Medusa, và là chị cả trong ba chị em Gorgon. Nhưng bà này thì không được tươi như cô em. Tức giận vì Kratos đã chặt đầu em gái Medusa, Uriel đã chiến đấu rất dữ dội, nhưng kết quả cuối cùng thì cũng bị anh Chọc cứa rụng đầu như em mình. Sau đó, Kratos gặp phải người anh em cùng cha khác mẹ của mình là Perseus, người đang thực hiện nhiệm vụ giải cứu Andromeda yêu dấu của mình khỏi tay Hades. Perseus thách đấu God of Sparta trong một cuộc chiến tay đôi, vì anh tin rằng nó sẽ chứng minh giá trị của anh với các nữ thần định mệnh và cho phép anh ta giải cứu Andromeda. Hoặc nếu không được, thì ít nhất sẽ cho phép anh ta tắm trong vinh quang trở thành người hạ bệ Kratos hùng mạnh. Tuy nhiên, Perseus không phải là đối thủ của Kratos, và cái kết cho cuộc đời hắn là bị một cái móc lớn xuyên qua người. Kratos sau đó lấy khiên của Perseus và sử dụng nó để tiến vào sân vườn của Atropos, rồi sau đó đến được một hẻm núi lớn và gặp được Icarus nổi tiếng, nhưng lúc này đã trở thành một lão già tân tẩn. Nghĩ rằng Kratos đến để quấy rối bài kiểm tra của các nữ thần dành cho mình, Icarus ôm cổ Kratos rồi kéo cả hai rơi khỏi bờ đá và rơi thẳng xuống địa ngục. Bực tức vì gặp phải lão khùng, anh Chọc dần cho lão già nhừ xương rồi xé toạc cánh của Icarus.
Wait! Perhaps the sisters have sent you to help me. I realize now. Tiếp tục cho lão rơi tự do, còn mình thì dùng đôi cánh đó để hạ cánh an toàn trên mặt Titan Atlas. Gaia nói với anh chồng rằng cần phải quay trở lại mặt đất, nên Kratos đi khắp cơ thể của Atlas và phá hủy một số sợi xích giam giữ hắn ta. Điều này làm giảm bớt gánh nặng của tên Titan, nhưng đồng thời khiến hắn chú ý đến sự hiện diện của Kratos. Who breaks my chains of torment? You are strong, but you are far too small, even for an Olympian to be a Atlas định bóp nát Kratos vì việc khiến cho gã bị giam cầm ở đây như chúng ta đã biết ở video trước. Nhưng Kratos cố thuyết phục rằng anh ta bây giờ là kẻ thù của Zeus và đang tìm cách thay đổi số phận của mình để tiêu diệt vua của các vị thần. what you have. Because I seek to destroy Zeus. Atlas đã tin anh chồng và kể cho Kratos nhiều hơn về cuộc đại chiến Titan, cũng như việc nó kết thúc như thế nào khi Zeus tạo ra Black Earth Olympus. The end of the Great War. The battle continued despite my capture. Then Zeus created a powerful weapon to end the Great War. A weapon forged from the heavens and the earth. The Blade of Olympus. I banish you to the darkest pits of Tartarus! Atlas sau đó trao cho Kratos một chút sức mạnh và đưa anh trở lại mặt đất để tiếp tục cuộc hành trình tiến vào cung điện định mệnh. May fate grant you passage, Kratos. For many rely Sau khi vào trong, on your anh chồng đã bắt hai học giả và buộc họ đọc một câu thần chú được viết bằng một cổ ngữ mà Kratos không thể đọc được. Keep going. Ngay sau đó, một con phượng hoàng được giải phóng từ dung nham. Kratos biết rằng nó sẽ đưa anh đến nơi ở của các nữ thần. Trên đường đi đến chỗ con chim, anh chạm chém một bóng đen trong căn phòng tối. Cả hai chiến đấu và sau khi xiên đao vào người bóng đen bí ẩn đó, Kratos mới nhận ra đó chính là người lính Spartan cuối cùng trong quân của anh. Người mà anh đã giao nhiệm vụ chạy về Spartan để bảo vệ đất nước. You? My lord? I told you to return to Sparta. Why do you leave Sparta unprotected? Người lính nói rằng Spartan đã không còn nữa. Zeus đã đích thân tấn công và quét sạch tất cả. Giờ đây, anh chúc cho Kratos, tướng quân vĩ đại nhất của Spartan hùng mạnh, có thể hoàn thành nguyện vọng của mình rồi chút hơi thở cuối cùng. Thù cá nhân, thù gia đình và nay thêm thù mất nước. Sự hận thù Kratos đối với Zeus đã lên đến đỉnh điểm và anh hét lên trong sự căm phẫn cùng cực. Đột nhiên, con Kraken đánh lấy anh chồng. Nó cố siết chết Kratos, lúc này đã mất đi ý chí chiến đấu. Nhưng Lysantra, vợ của anh, thật ra là Gaia cải trang.
xuất hiện và khuyến khích anh phải tiếp tục sống. Cô nói với Kratos rằng những Titan muốn anh dẫn dắt họ vào trận chiến quyết định với các vị thần và trao quyền cho anh chọc bằng sức mạnh Rage of the Titan. Kratos cuối cùng đã lấy lại được ý chí sống, giao chiến với Kraken và giết chết nó. Sau đó, thanh cưới Phượng Hoàng bay đến ngôi đền của nữ thần số mệnh. Kratos bước vào phòng ngai vàng của các nữ thần và gặp Lachesis. Người nói với anh rằng họ là những người quyết định vận mệnh của tất cả sinh mệnh. Và chính cô là người đã cho phép Kratos sống để đến được đây. Và định mệnh của Kratos không phải là người sẽ kết liễu được Zeus. Sau một cuộc hành trình dài, Kratos lúc này không có hứng thú với việc đàm phán. Anh nói với cô rằng các nữ thần không còn quyền kiểm soát vận mệnh của anh nữa và đe dọa sẽ giết cô nếu cô không cho anh ta qua. Lachesis nổi giận tấn công Kratos, nhưng nói về chiến đấu thì cô ta còn lâu mới có tuổi với anh chồng, và điều đó càng làm cô tức giận hơn. Cô chịu hồi chị gái Atreus. Ả ta đưa Kratos trở lại thời điểm trận chiến với Ares và cố gắng phá hủy thanh Back Up the God để xóa đi sự tồn tại của Kratos ở hiện tại. Nhưng Kratos đã kịp đánh gục Ả và trở về hiện tại, nhốt Atreus ở lại quá khứ. Rage of the Titans, fuel your blades. Lachesis thất vọng và tấn công Kratos một lần nữa. Ả dùng phép thuật để Atreus có thể hỗ trợ Ả chiến đấu. Sau một trận chiến dài và khó khăn, anh chọc nhốt cả hai nữ thần vào tấm gương thời gian rồi phá vỡ nó, xóa sổ chúng mãi mãi. Kratos sau đó tiếp tục đối mặt với Clothor, em út trong ba chị em số phận, người điều khiển con quay thời gian. Sau khi giết luôn cô em, anh chọc giành quyền điều khiển con quay để quay ngược thời gian đến thời điểm Zeus phản bội anh ta. Khi đến nơi, Kratos ngay lập tức tấn công Zeus. Bị sốc bởi sự xuất hiện lại đột ngột của Kratos, Zeus cho rằng các nữ thần số phận đã hỗ trợ anh trở về quá khứ. Nhưng khi Kratos rút Backup Olympus ra khỏi xác mình trong quá khứ, anh đã thông báo với Zeus rằng cả ba chị em đều đã chết. Zeus nhận xét rằng ông đã đánh giá thấp Kratos và ông sẽ không như vậy một lần nữa. Zeus kéo Kratos lên trời và cả hai chiến đấu tại một nơi có tên là đấu trường thượng đỉnh. Zeus hóa thành dạng khổng lồ hóa và triệu hồi đội quân Siren, trong khi ném những tia sét vào Kratos. Đây có lẽ là cuộc chiến khó khăn nhất Kratos từng phải đối mặt.
Lay down my arms, Zeus! Và trận chiến này, chiến thần của chúng ta đã thất bại. Kratos đầu hàng và yêu cầu vua của các vị thần giải thoát anh khỏi cuộc đời khốn khổ này. Zeus đã trả lời, ta sẽ giải thoát cho ngươi khỏi cuộc sống này, con trai của ta. Nhưng sự đau khổ của ngươi chỉ mới bắt đầu trước khi chém chết anh. Tuy nhiên, đây chỉ là một cú lừa của Kratos. Anh chọc xoay người đỡ và làm chệch hướng cú đánh, đâm đầu Zeus vào một tảng đá gần đó trước khi ghim chặt Zeus bằng lưỡi đao của mình. Lấy lại thành backup Olympus, Kratos giận dữ đâm nó vào bụng Zeus không trượt phát nào. Đột nhiên, Athena xuất hiện ngăn cản Kratos, còn xin anh ta dừng lại. Zeus sau đó đã lợi dụng thời cơ và cố gắng chạy trốn, nhưng không thoát khỏi ánh mắt của anh chọc. Stand against me, Athena! I do not wish to fight you, Kratos, but I will defend Olympus! Know this, my son. You have started a war you cannot possibly win. Anh chọc giận dữ thực hiện một đòn kết liễu, nhưng Athena nhảy vào đỡ đòn thay cho Zeus. Kratos bàng hoàng hỏi Athena, tại sao cô lại hy sinh? Cô trả lời, để cứu Olympus. Cô nói với Kratos rằng Zeus là cha của anh, và ông giết anh vì muốn chấm dứt cái vòng lặp còn giết cha của Olympus. Vì ông đã công nhận anh là người chiến binh bị đánh dấu được tiên tri, và định mệnh của anh là sẽ mang đến sự hủy diệt cho Olympus. Athena cầu xin Kratos từ bỏ việc trả thù, cảnh báo anh rằng tất cả các vị thần sẽ đoàn kết lại để chống lại anh, và nếu anh thành công trong việc giết Zeus đi nữa, thì thế giới sẽ bị hủy diệt. Felt by his father, Cronus. If all on Olympus will deny me my vengeance, then all on Olympus will die. I have lived in the shadow of the gods for long enough. The time Đến of lúc the này, gods has come lòng to trắc ẩn an của end. Kratos đã hoàn toàn cạn kiệt. Anh mặc kệ những lời nói cuối cùng của Athena mà thề rằng sẽ tiêu diệt tất cả các vị thần và bất cứ ai khác cản đường anh. Du hành ngược thời gian đến cuộc đại chiến Titan, anh dẫn dắt binh đoàn Titan đến hiện tại và dẫn họ lên đỉnh Olympus để bắt đầu cuộc khởi nghĩa của mình, cuộc đại chiến Titan lần 2. We have faced far worse than this Trong khi đó, fallen Zeus đã bị thương rất nặng và kêu gọi một cuộc họp của các vị thần. Mặc dù chưa có Poseidon, Hades, Hermes và Helios, We thúc giục họ gạt bỏ mọi hiểm khích và đoàn kết chống lại kẻ thù chung của Olympus lúc này là Kratos. be swept Và rồi, đỉnh Olympus bắt đầu rung lên và các vị thần nhìn xuống với ánh mắt kinh hoàng trước sự xâm lăng của các Titan. Boss of Sparta hét lên với cha mình, tuyên bố rằng triều đại của những vị thần Olympian đã kết thúc. Vậy là cuộc chiến cuối cùng đã bắt đầu. Trải qua bao nhiêu năm làm đầy tớ cho lũ thần dối trá, dù được khoác lên mình cái mác thần chiến tranh tạm bợ, giờ đây anh chọc cùng với những nỗi đau và mất mát mà mình phải gánh chịu cuối cùng cũng đã bùng phát. Dù anh biết rằng cuộc chiến này chỉ đơn giản là chém giết, là báo thù cho những uất hận mà anh đã phải gánh chịu hàng chục năm qua, và hậu quả nó để lại có thể sẽ là thêm nhiều cái ác mộng nữa để bám anh, nhưng anh chấp nhận. Bây giờ anh không mong cầu sự cứu rỗi nào cho bản thân mình nữa. Anh chỉ mong được nhìn thấy máu đổ, máu của các vị thần Olympus. Và chúng ta hãy cùng xem ở video sau cuộc chiến cuối cùng sẽ gây cấn như thế nào nhé. Anh em đừng quên subscribe cho Maximon Channel để có thể theo dõi các video một cách sớm nhất, cũng như comment bên dưới cho tìm biết ý kiến của mọi người nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video kế tiếp.